Hả? Con nó con chim đó. Chọc làm gì đâu. Ừ, rau ghi đâu. Ôi. Bắn bò kia, bắn bò kia. Đó, bò coi. Chết luôn bò mà bắn bò. Bò bắn bò, bò bồn không. Trong sông lấy cái bông lon con. Đi tìm cái vòng nghe cái vọng Đúng rồi. quay lên Cho đi uống cho bạn. Thịt cho bạn đi. Ra hay on rồi. Rượu lên ngay đấy. Nó hộp bãi. Sao nó mang cua từ
còn môn đấy là lấy